Chào mừng quý khán giả đã đến với kênh tin tức showbiz Việt Nam. Kính chúc quý khán giả có những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời bên chúng tôi. Thành viên hụt Blackpink gây bão với loạt ảnh mũi cao vút như cầu trượt, nhan sắc đỉnh thế này sao mãi chưa bùng nổ. Mizewon, thành viên hụt của Blackpink sở hữu một nhan sắc quyến rũ, hút hồn khiến mọi người không thể rời mắt, đặc biệt là chiếc mũi cao thần thánh của cô. Trước khi trở thành thành viên, Mizewon từng được coi là ứng cử viên sáng giá để debut trong Blackpink, nhưng sau đó đã rời khỏi IG Entertainment. Ngay từ khi ra mắt, Mizewon đã nhanh chóng thu hút một lượng fan lớn nhờ nhan sắc xinh đẹp. Mới đây, cô nàng tiếp tục trở thành chủ đề bàn tán trên khắp các diễn đàn vì chiếc mũi cao vút đáng ghen tị. Cô nàng vô cùng may mắn khi sở hữu cái mũi nhỏ, sống mũi rất cao. Nhờ đó mà khuôn mặt của Mizewon thêm phần sắc sảo, dù ở góc chính diện hay góc nghiêng, khuôn mặt của thành viên IDLE đều rất hoàn hảo. Nhiều người cho rằng nhan sắc của Mizewon thừa sức cạnh tranh với RNE hay Jisoo của Blackpink, trở thành nữ thần thế hệ mới nhưng có lẽ chưa gặp thời nên chưa bùng nổ danh tiếng của mình được. Ngay cả những bức ảnh chụp vội chưa qua chỉnh sửa, chiếc mũi của Mizewon vẫn rất nổi bần bật luôn. Cận cảnh chiếc mũi được netizen so sánh với cầu trượt khiến bao nhiêu người phải ngưỡng mộ. Nhiều người cho rằng nhan sắc của Mizewon thừa sức cạnh tranh với loạt nữ thần khác của K-pop. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.